Chào mừng bạn đến với kênh Mẹ vào bếp. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm món nộm đu đủ chay. Đây là một món ăn rất ngon và dễ ăn vào mùa hè. Nếu bạn nào yêu thích món ăn này, hãy cùng làm với mình nhé. Nguyên liệu chuẩn bị gồm đu đủ xanh, cà rốt, rau mùi, chanh, ớt, giò, lạc rang, đường, nước mắm, bột canh. Chúng ta bắt đầu làm nhé. Trước tiên chúng ta sẽ chuẩn bị một chậu nước sạch, để lát nữa gọt đu đủ xong thì chúng mình sẽ ngâm vào trong chậu nước này. Đu đủ chúng ta sẽ chọn loại quả xanh, thì khi làm nộm sẽ giòn và ngon hơn so với đu đủ ương. Đu đủ sau khi gọt sạch vỏ chúng ta sẽ bổ làm đôi. Sau đó chúng ta sẽ loại bỏ toàn bộ phần hạt ở bên trong quả. Các bạn lưu ý chúng ta loại bỏ thật sạch phần hạt bên trong. Nếu các bạn để lẫn phần hạt thì khi làm nộm thì món nộm của chúng ta sẽ bị đắng và ăn sẽ không ngon. Sau khi loại bỏ hạt xong thì chúng ta sẽ thả ngay vào trong chậu nước để chúng ta ngâm trong khoảng 10 đến 15 phút để cho phần nhựa mủ này ra hết. Bởi vì phần nhựa này nếu mà ăn thì sẽ rất là ngứa và sẽ hại dạ dày, nên chúng mình sẽ ngâm kỹ một chút nhé. Sau 15 phút ngâm, chúng mình sẽ đem đi rửa sạch để loại bỏ toàn bộ phần nhựa mủ và phần hạt. Và bây giờ chúng mình sẽ đem để bào nhé. Chúng mình sẽ dùng cái bào sợi này để chúng ta bào cái đu đủ này thành từng sợi nhỏ. Đu đủ đã bào xong, bây giờ mình sẽ bào cà rốt thành sợi giống như đu đủ nhé. Cà rốt và đu đủ đã bào xong, bây giờ mình sẽ thả vào một tô lớn như thế này để chúng mình ướp muối. Chúng ta sẽ cho vào đây khoảng 2 thìa cà phê muối. Sau đó dùng tay để nhào trộn đều phần muối với đu đủ và cà rốt này. Mục đích chúng ta cho muối vào để ướp trước như thế này là giúp cho sợi cà rốt và đu đủ mềm hơn và khi ăn sẽ giòn hơn. Các cái nhựa ở trong đu đủ cũng tiết ra hết, giúp cho món đu đủ của chúng ta sẽ ngon hơn. Chúng ta sẽ ướp trong khoảng 10 phút. Tiếp theo chúng ta sẽ thái giò thành từng lát mỏng. Sau đó chúng ta sẽ thái lát mỏng này thành từng sợi. Tiếp theo chúng ta sẽ đập dập tỏi. Sau đó các bạn băm nhuyễn. Tiếp theo chúng ta sẽ thái ớt nhỏ và mỏng. Nếu các bạn ăn được cay thì chúng ta sẽ để cả quả. Còn nếu các bạn không ăn được cay thì chúng mình chỉ lấy phần vỏ đỏ ở bên ngoài thôi nhé. Sau 10 phút thì chúng ta sẽ đem đi vắt nước. Và cái phần nước ở trong đu đủ và cà rốt này chúng ta sẽ vắt thật kiệt để cho đỡ mặn. Và khi làm món nộm của chúng ta cũng sẽ khô hơn, không bị ướt.
Tiếp theo chúng ta sẽ vắt chanh để lát nữa chúng ta trộn vào nộm và chúng mình sử dụng khoảng 3 quả chanh. Sau đó chúng ta sẽ vắt qua một cái dây như thế này các bạn nhé. Để lọc lấy phần hạt ở bên trên, chúng ta chỉ lấy phần nước thôi. Nếu phần hạt lẫn vào trong này thì khi chúng ta trộn vào nộm thì hạt chanh sẽ làm cho món nộm của chúng ta rất đắng. Tiếp theo chúng ta sẽ pha nước để lát nữa chúng ta trộn vào nộm. Chúng ta sẽ cho vào nước chanh khoảng 3 thìa rưỡi canh đường. Một thìa canh nước mắm. Và một thìa cà phê bột canh. Sau đó chúng ta dùng thìa khuấy tan đường để thành một khối đồng nhất. Rang chúng ta loại bỏ phần vỏ giấy bên ngoài, sau đó chúng ta thả vào cối và giã dập. Tiếp theo chúng ta sẽ trộn các nguyên liệu lại với nhau. Chúng ta sẽ đổ phần nộm đã vắt nước vào trong một cái tô lớn. Tiếp theo là giò thái sợi. Tỏi ớt băm nhỏ. Sau đó chúng ta dùng đũa để trộn đều. Tiếp theo là hỗn hợp nước mắm chanh đường chúng ta vừa pha ban đầu, chúng mình cũng đổ vào trong nộm này để đảo đều cho ngấm. Tiếp theo chúng ta sẽ cắt vào nộm này phần rau mùi. Sau đó chúng ta dùng đũa để trộn đều phần rau mùi và nộm. Bước cuối cùng chúng ta sẽ cho phần lạc rang giã dập vào. Sau đó trộn đều các nguyên liệu lại với nhau. Và bây giờ chúng mình trình bày thành phẩm lên đĩa để thưởng thức thôi. Đĩa đã sẵn sàng, bây giờ chúng mình sẽ cho rau vào đĩa này. Rất là ngon luôn các bạn. Màu sắc rất đẹp. Và trang trí thêm cho đĩa nộm của chúng ta một trái ớt. Nhìn đĩa nộm rất là ngon, màu sắc cũng rất đẹp. Bây giờ mình sẽ thưởng thức thành phẩm của mình. Mời các bạn nhé. Ngon lắm các bạn, đu đủ và cà rốt không hề dai mà rất giòn. Hòa quyện với mùi thơm của lạc, rau mùi và vị chua chua ngọt ngọt của đường và chanh tạo nên một món ăn rất tuyệt vời và thanh mát vào mùa hè. Đặc biệt là món ăn này không hề ngán. Các bạn hãy làm cho gia đình của mình cùng thưởng thức nhé. Cảm ơn các bạn đã xem video. Nếu thấy hay, hãy cho mình một like và đăng ký kênh để không bỏ lỡ những video mới nhất từ mình nhé.